Akatsuki, lũ ninja phản bội khét tiếng, hội tụ những tên quái vật với nhẫn thuật bá đạo, từ hủy diệt thiên địa đến hack não thời không. Mỗi đứa một skill khác nhau, mạnh đến mức chỉ cần đi cùng nhau được xem như bất khả chiến bại, nhưng chỉ thích đi hai để rồi bị sức mạnh tình bạn, thông não chi thuật đánh bại. Và hôm nay hãy cùng tôi lên đường tìm hiểu về những công cụ trên con đường hồi sinh mẹ thỏ của Zetsu đen nhé. Khởi nguồn của Akatsuki là một tổ chức yêu chuộng hòa bình do Yahiko, Conan và Nagato thành lập tại làng mưa, nhưng dần dà Akatsuki dần biến thành tổ chức tội phạm nguy hiểm. Mục tiêu ban đầu của họ là chấm dứt chiến tranh, bảo vệ người yếu thế, nhưng sau cái chết của Yahiko và sự thao túng của Obito Uchiha, giả danh Madara, Akatsuki trở thành công cụ cho kế hoạch Nguyệt Nhãn, giam nhân loại trong ảo giác vĩnh viễn. Sự thay đổi này khiến tôi đặt ra câu hỏi đầy day dứt. Nếu Yahiko sống, liệu Akatsuki có trở thành phản diện? Mở đầu danh sách là một trong những trụ cột khai sinh ra tổ chức Akatsuki, không ai khác ngoài Nagato. Anh được sinh ra tại làng mưa trong thời kỳ đại chiến nhẫn giả. Tuổi thơ của Nagato gắn liền với bi kịch, khi gia đình vô tình bị cuốn vào chiến tranh và mất mạng, để lại cậu nhóc đơn độc lang thang giữa những tàn tích đẫm máu của thời loạn. Chính điều này đã khiến cho anh cực kỳ ghét chiến tranh và mong muốn tạo ra một thế giới tốt đẹp. Là một đứa trẻ thuộc tộc Uzumaki, với lượng chakra lớn đồng thời còn là học trò của tiên nhân hào sắc, Nagato không chỉ sử dụng được cá nhân thuật liên quan đến lục đạo, mà anh còn nhiều kỹ năng hơn thế. Cái đáng nói đầu tiên, Uko Jizai no Jutsu, nhẫn thuật cho phép Nagato tạo mưa. Những cơn mưa này có sự liên kết với anh. Chỉ cần một người lạ không phải người trong làng lẻn vào thì anh sẽ lập tức phát hiện ra. Chính nhờ thuật này mà khi Jiraiya thâm nhập vào làng mưa đã nhanh chóng bị phát hiện. Tiếp đến là Gentoshi no Jutsu, nhẫn thuật Pain dùng để kết nối các thành viên lại cho dù họ cách xa nhau bằng cách phát ra sóng suy nghĩ. Pain sẽ thu thập lại những cột sóng này và truyền đạt nó với các thành viên khác. Ngoài ra còn có các thuật phong ấn. Là một thành viên của tộc Uzumaki, việc thông thạo thuật phong ấn là điều dễ hiểu. Anh có thể sử dụng Kyomen Shuja no Jutsu bằng cách dán 5 lá bùa phong ấn ở 5 vị trí khác nhau, và khi lột 5 lá bùa xuống thì một bản sao giống hệt bản thân từ ngoại hình đến sức mạnh sẽ xuất hiện. Thêm nữa, ở phần databook, tác giả có nhắc về việc Nagato thành thạo dương độn. Về nhẫn thuật này, nó rất ít được khai thác. Nó là một dạng dùng năng lượng vật lý để kiểm soát sức sống. Ví dụ như tộc Akimichi dùng kỹ năng này để tăng kích thước cơ thể. Cuối cùng là tới năng lực chính của Nagato, Rinnegan, một trong những con mắt tối thượng trong thế giới ninja. Nagato đã dùng luân xa ghim vào 6 cái xác khác nhau để điều khiển nó. Điều đặc biệt là 6 cái xác này đều có Rinnegan, cùng chia sẻ một tầm nhìn và mỗi xác sử dụng được một dạng sức mạnh của lục đạo. Giờ cùng tôi điểm mặt gọi tên 6 dạng này nhé. Đầu tiên chính là thiền đạo. Đây được xem là dạng thủ lĩnh của 6 Pain, bởi nó được dùng trên xác của Yahiko, người bạn thân thiết ngày xưa của Nagato. Sức mạnh chính của thiền đạo là khả năng điều khiển trọng lực. Với Shinra Tensei, hắn có thể đẩy bay mọi thứ xung quanh, từ đòn tấn công cho tới cả một ngôi làng. Đúng nghĩa, một cú hắt hơi bay luôn cả bản đồ. Ngược lại, Bansho Tein cho phép hắn hút mục tiêu lại gần, khiến đối thủ có lòng né tránh hay phản công. Có thể nói thiền đạo như một cục nam châm, thích thì hút, không thích thì đẩy. Đáng sợ nhất phải kể đến Chibaku Tensei, có thể tạo ra một thiên thạch khổng lồ, hút sạch mọi thứ xung quanh và biến thành một tiểu hành tinh mini. Đây là tuyệt kỹ đỉnh cao mà Nagato sử dụng khi muốn kết thúc mọi thứ. Tu La Đạo, đúng nghĩa là người máy chiến đấu. Trong đội hình lục đạo Pain, bản thể gốc của nó là ninja điều khiển rối, nhưng khi vào tay Nagato thì hóa thành một cỗ máy hủy diệt di động, được trang bị vũ khí từ đầu tới chân, tên lửa, đại bác, dao găm không thiếu thứ gì. Cứ tưởng tượng bạn đang đối đầu với một xưởng đạn dược biết đi, bắn không ngừng nghỉ từ mọi góc độ, tránh không kịp, né không nổi, chỉ biết cầu nguyện. Với sức mạnh tấn công tầm xa cực kỳ áp đảo, Tu La Đạo là cơn ác mộng thực sự trên chiến trường, khiến không ít ninja phải vừa chạy vừa khóc vì không chỗ nào an toàn. Ngạ Quỷ Đạo, kẻ chơi hệ hút sạch không chừa một giọt trong lục đạo Pain. Bản thể gốc là một ninja hiền lành, yêu thương gia đình, nhưng đời không như mơ, chiến tranh lấy đi tất cả. Sau khi lên đồ thành Ngạ Quỷ Đạo, hắn hóa thành cỗ máy hút chakra đúng nghĩa. Và không chỉ chakra mà bất kỳ nhẫn thuật nào bay tới đều bị ăn và không để lại vụn. Đối thủ thì tung chiều mãi không ăn thua, chakra tụt như pin yếu sóng yếu. Còn hắn thì đứng đó nhưng không có gì xảy ra. Bạn có tưởng tượng nổi cảm giác đi đánh nhau mà đòn nào cũng vô hiệu hóa, lại còn bị hút ngược năng lượng không? Nghe thôi đã muốn tắt game đi ngủ. Tiếp tới là Nhân Gian Đạo, Pain, phiên bản trích xuất dữ liệu sống. Chỉ cần một cái chạm vào đầu bạn một phát là bao nhiêu ký ức bí mật crush thuở nhỏ hay là lần ăn vụng mì trong đêm đều bị moi sạch.
Mà chưa dừng lại ở đó, sau khi lấy xong thông tin, hắn tiện tay rút luôn linh hồn bạn ra, nhẹ nhàng như lấy USB khỏi máy tính, gọn, lẹ và không ai sống sót. Đó chính là lý do nhân gian đạo được xem là máy quét tâm trí kiêm máy hút linh hồn, khiến ai cũng phải dè chừng. Một khi bị bắt thì khỏi lo giữ bí mật, vì có khi bạn còn không kịp nói lời cuối. Súc sanh đạo chính là chùm gây choáng trong team lục đạo Pain. Nói một cách đơn giản chính là biến chiến trường hóa thành cái sở thú khổng lồ kinh dị với đủ loại quái vật. Từ đàn chó ba đầu cứng cựa chạy không biết mệt đến chim khổng lồ sải cánh che cả mặt trời, hay những sinh vật biển siêu to khổng lồ như tôm khổng lồ hay cá sấu to như xe buýt. Đặc biệt, không cần chuẩn bị lâu, không cần niệm chú mệt óc, súc sanh đạo triệu hồi nhanh đến mức khiến đối thủ chỉ kịp há hốc. Mỗi con quái vật còn có thể tự hồi phục hoặc nhân bản, khiến kẻ thù phải chạy loạn, phân tán lực lượng. Bạn thử nghĩ xem, đang chiến đấu mà phải đối phó với cả một đội quân quái vật này thì đúng là ác mộng. Tiếp đến là địa ngục đạo, có thể triệu hồi Diêm Vương đầu lâu khổng lồ, vừa dùng để tra khảo, vừa đóng vai trò bác sĩ cấp cứu hạng nhất. Pain nào ngã xuống, gọi Diêm Vương, vài giây sau lại đứng dậy đánh tiếp như chưa từng bị gì. Với sức mạnh hồi sinh đồng đội, địa ngục đạo khiến team Pain như một tổ đội game thủ có hồi sinh vô hạn, chiến đấu mãi không ngừng. Nói không ngoa, đây chính là bảo hiểm nhân thọ toàn diện của Akatsuki. Càng đánh càng không chết, càng khiến đối thủ muốn bỏ cuộc. Và quan trọng hơn tất cả, người sở hữu Rinnegan có thể sử dụng được toàn bộ 6 thuật trên. Ngoài ra còn một loại thuật nữa được gọi là ngoại đạo luân hồi sinh, cho phép hồi sinh người chết một cách hoàn thiện, chứ không phải kiểu mượn xác chắp vá như của cụ nhị. Vốn ban đầu thuật này Nagato phải dùng để hồi sinh cho Madara, nhưng anh bị nano thông não chi thuật, thế là anh đã hy sinh để trả lại sinh mạng cho toàn bộ ngôi làng. Sinh ra giữa thời chiến, Itachi không chỉ trưởng thành sớm mà còn sở hữu đầu óc chiến lược hơn cả game thủ rank cao. Anh là người duy nhất không dính chiêu thông não của Naruto, đã thế lại còn là người duy nhất được nhét chim vào mồm Naruto nữa chứ. Về sức mạnh, Itachi đúng kiểu full option Sharingan. Đầu tiên phải nói tới Tsukuyomi, là chiêu ảo thuật đỉnh cao từng khiến Kakashi phải liệt giường mấy ngày liền. Khi sử dụng Tsukuyomi, Itachi có thể khiến bạn trải qua 72 giờ bị đóng đinh tâm lý trong thế giới ảo thuật, nhưng chỉ vỏn vẹn vài giây ngoài đời. Chỉ một chiêu này thôi là đủ để khiến đối thủ không biết mình đang đánh thật hay nằm mơ giữa trưa. Nếu Tsukuyomi là chiêu tra tấn tâm lý, thì Amaterasu là cú nổ vật lý cực mạnh đến từ ánh mắt của Itachi. Amaterasu không phải lửa thường, đây là ngọn lửa đen vĩnh cửu, thiêu cháy bất kỳ thứ gì nó chạm vào. Đặc biệt nó không thể tắt được dù có tạt nước, dùng gió hay lăn lộn thì cũng chỉ đang tốn thời gian, bởi nó chỉ tắt khi thiêu rụi hoàn toàn mục tiêu. Trong thần thoại Nhật Bản, Amaterasu là nữ thần mặt trời, ánh sáng của sự sống. Nhưng với Itachi, ngọn lửa này chính là mặt trời của diệt vong. Một đòn vừa nhanh vừa tàn khốc lại đậm chất cùn ngầu, đến mức fan gọi vui là đốt bằng ánh nhìn. Còn Susanoo, đây chính là chum cuối, một chiến binh khổng lồ với kiếm Totsuka phong ấn mọi thứ và khiên Yata chặn được mọi thứ. Thứ bảo vật mà Orochimaru đã tìm kiếm cả đời để rồi bị chính nó phong ấn. Đánh nó không trúng, bị nó đánh thì xong đời. Là một tộc nhân Uchiha, anh còn thi triển cực kỳ thuần thục hỏa độn, hào hỏa cầu chi thuật, một đặc sản của tộc Uchiha. Nhưng khi Itachi dùng nó thì không còn là cầu lửa nữa, nó là quả cầu hủy diệt bắn ra từ anh trai quốc dân mà ai cũng nể. Trong các trận đánh, đây là chiêu tấn công mà tầm xa mạnh mẽ, vừa có thể gây sát thương trực tiếp, vừa khiến đối thủ bị đẩy lùi hoặc mất phương hướng. Nó còn có thể được kết hợp với các kỹ thuật khác như gió hoặc đất để tăng hiệu quả chiến đấu. Kế tiếp là Deidara, nghệ sĩ bùm chiếu của Akatsuki, từng là học trò cưng của Tsuchikage đệ tam. Anh chàng sớm rẽ lối riêng khi cho rằng nghệ thuật là khoảnh khắc bùng nổ. Với đất sét, chakra và miệng trên tay, Deidara sáng tạo ra loạt tác phẩm nổ độc nhất vô nhị và thường đảm nhận những nhiệm vụ hủy diệt, săn vĩ thú nhờ khả năng công phá cực mạnh. Về sức mạnh, Deidara có cả một bộ sưu tập bom theo cấp độ. C1, bom nhỏ nhất nhưng cực kỳ linh hoạt, được nhào nặn thành đủ các loại hình thù từ nhện, chim, cá không khác gì sở thú size mini. C1 giống như những sinh vật tí hon, lặng lẽ tiếp cận kẻ địch. Khi tới gần, bang, nổ nhỏ nhưng đủ xé thịt, phá tường, gây hoảng loạn. Trong chiến đấu tầm gần, C1 là cạ cứng không thể thiếu. C2, bom tầm trung, to và mạnh hơn. Deidara tạo ra đất sét khổng lồ, vừa làm phương tiện bay vừa là vũ khí. Từ trên cao hắn thả xuống loạt bom hình rắn, côn trùng, chim, có khả năng dẫn nổ từ xa. C2 là sự kết hợp giữa nghệ thuật thị giác và sức hủy diệt, vừa chiến đấu vừa như đang trình diễn pháo hoa kiểu Akatsuki. C3 bom hạng nặng, dạng không thích là cho bay màu cả khu vực. Deidara đã từng thả một quả C3 xuống làng cát, sức công phá đủ thổi bay cả khu dân cư, dù cần thời gian chuẩn bị.
nhưng một khi thả xuống thì hậu quả không khác gì bom nguyên tử thu nhỏ. C4. Đòn đánh đậm chất nghệ thuật trừu tượng. Bom vi mô phát tán hàng triệu vi hạt nổ tí hon, bay trong không khí mà mắt thường không thể thấy. Ai hít phải các hạt vi này sẽ phá hủy cơ thể từ bên trong, khiến nạn nhân chết mà không hiểu vì sao. Chiều này khiến cả Sasuke cũng phải rùng mình. C0. Tuyệt kỹ cuối cùng, cũng là cú tạm biệt cuộc chơi của Deidara. Khi thi triển, anh tự biến mình thành một quả bom hình người, phát nổ với bán kính đủ để san phẳng cả vùng đất rộng lớn. Đây là đòn cảm tử dành cho kẻ địch quá mạnh, khi Deidara chấp nhận hy sinh để bảo vệ lý tưởng nghệ thuật bùng nổ đến cùng. Đã nhắc đến Deidara thì không thể bỏ qua người cộng sự trầm lặng mà đáng gờm. Shixa Sasori là thiên tài rối của làng cát. Sasori lớn lên trong cô độc sau khi mất cha mẹ. Ban đầu anh tạo rối để lấp đầy khoảng trống tình cảm, nhưng rồi nhận ra rối không thể thay thế vòng tay người thật. Từ đó Sasori dần chối bỏ cảm xúc con người, đi tìm vẻ đẹp vĩnh cửu bằng cách biến chính con người thành rối. Những tác phẩm không bao giờ tàn phai. Khi trưởng thành, Sasori đào tẩu khỏi làng, ám sát nhiều ninja ưu tú và dùng thi thể họ để tạo thành rối người. Loại rối có thể sử dụng nhẫn thuật từng thuộc về người đó khi còn sống. Anh sau đó gia nhập Akatsuki, được ghép cặp với Deidara. Dù tư tưởng nghệ thuật trái ngược, với Sasori là nghệ thuật là vĩnh cửu, còn với Deidara là nghệ thuật là khoảnh khắc bùng nổ. Cả hai vẫn phối hợp cực kỳ hiệu quả. Ban đầu Sasori trú thân trong Hiruko, một con rối bọc thép kiêm áo giáp kiềm bẫy chết. Đây là cách anh che giấu thân phận và bù đắp điểm yếu cận chiến vốn thường thấy ở ninja điều khiển rối. Là một thiên tài rối, anh không chỉ tạo hình nhân rối như bình thường mà còn có thể biến con người thành rối mà vẫn giữ được kỹ thuật của họ. Một trong số đó là rối Kazekage đệ tam, vũ khí chủ lực của Sasori. Đây là người mạnh nhất trong lịch sử làng cát, nổi danh với thuật từ trường, khả năng điều khiển cát sắt bằng cách kết hợp chakra với từ lực. Sasori thừa hưởng khả năng này và nâng cấp nó thành một kho vũ khí di động. Hàng trăm gai sắt, kiếm, đạn, bẫy kim loại hoặc thậm chí là phong ấn, tất cả đều điều khiển chỉ bằng một cái phẩy tay. Thêm nữa là anh còn tạo ra bách nhân rối, Performance of 100 Puppets, có thể triệu hồi hơn 300 con rối người. Mỗi con là một ninja từng bị anh tiêu diệt và chế thành rối. Không chỉ mang hình dạng người, chúng còn giữ lại kỹ năng và nhẫn thuật nguyên bản. Việc điều khiển hàng trăm con rối cùng lúc là điều chưa từng có tiền lệ, khiến Sasori trở thành một trong những ninja điều khiển rối nguy hiểm nhất từng xuất hiện. Đi xa hơn tất cả, Sasori biến chính bản thân thành rối, chỉ giữ lại duy nhất trái tim sống bên trong một lõi chakra đặc biệt. Nhờ đó anh không còn lão hóa, không biết đau, miễn nhiễm với chất độc và có thể chuyển thân sang rối khác nếu trái tim chưa bị phá hủy. Có thể nói, trái tim này là điểm yếu duy nhất của Sasori. Tiếp theo là một kẻ mà chỉ cần nghe tên thôi cũng thấy đau. Hidan, thành viên Akatsuki cuồng tín tôn giáo và bất tử theo đúng nghĩa đen. Vốn là một ninja khát máu và bạo lực, Hidan tìm thấy lý tưởng sống khi gia nhập giáo phái Jashin, một tà giáo cực đoan sùng bái đau đớn, giết chóc và sự hủy diệt vĩnh hằng. Sau một nghi thức hiến tế đặc biệt, hắn trở nên bất tử, không thể bị giết bởi bất kỳ tổn thương vật lý nào, dù có bị chém, xuyên tim hay chặt đầu. Gia nhập Akatsuki, Hidan được kép đôi với Kakuzu, tạo thành cặp đôi mâu thuẫn sinh học. Một tên ồn ào bốc đồng và không biết sợ chết, một kẻ trầm lặng thực dụng và cực kỳ ghét đồng đội. Dù thường xuyên cãi nhau chí chóe, họ lại cực kỳ hiệu quả trong chiến đấu, đặc biệt nhờ khả năng bất tử của Hidan và sức mạnh áp đảo của Kakuzu. Hidan không có nhiều chiêu trò hòa mỹ, sức mạnh của hắn đến từ sự liều lĩnh tột độ và nghi thức hiến tế Jashin. Vũ khí chính của Hidan là lưỡi hái 3 nhánh dài ngoằng, dùng để chém và thu máu của đối thủ. Chỉ cần lấy được một giọt máu, Hidan sẽ uống nó để bắt đầu nghi lễ đáng sợ. Sau khi thu máu, hắn vẽ một vòng tròn Jashin trên mặt đất, đứng vào giữa và bước vào trạng thái nghi lễ sống. Cơ thể hắn chuyển sang màu đen với những đường trắng như bộ xương sống. Đây chính là lúc cơn ác mộng bắt đầu. Một khi nghi thức được kích hoạt, mọi tổn thương Hidan tự gây ra cho bản thân sẽ lập tức phản chiếu lên đối thủ. Dù hai người đứng cách xa nhau, nạn nhân vẫn chịu những vết thương như Hidan, nhanh, trực tiếp, không có độ trễ. Ví dụ, nếu hắn tự đâm giáo vào tim mình, đối thủ sẽ gục xuống vì tim họ cũng vừa bị xuyên thủng. Không né được, không phản đòn được vì bạn đang bị nguyền rủa sống. Điều kinh khủng là Hidan thì không chết, nên hắn có thể tự hành hạ bản thân một cách thoải mái, như một màn tra tấn sống mà chính bạn là người phải chịu đựng. Tuy nhiên, cho tới giờ, dàn fan của Naruto vẫn tranh cãi Hidan còn sống hay đã chết. Còn bạn nghĩ như thế nào? Giờ thì tôi trân trọng giới thiệu bóng hồng duy nhất của Akatsuki, người vừa đẹp vừa lạnh lùng, vừa nguy hiểm như một cơn mưa rào giấy, Conan. Lớn lên giữa khói lửa chiến tranh cùng hai người bạn thân Yahiko và Nagato, được Jiraiya, một trong tam Sanin huyền thoại, đích thân dạy dỗ.
Conan không chỉ có trái tim kiên cường mà còn sở hữu sức mạnh độc nhất vô nhị, điều khiển giấy. Và tất nhiên không phải kiểu giấy gấp hàng nghệ thuật đâu, mà là kiểu giấy biến thành vũ khí hủy diệt hàng loạt. Nghe thì có vẻ mong manh, nhưng Conan có thể biến toàn bộ cơ thể mình thành hàng triệu tờ giấy, bay lượn như thiên thần, rồi bất ngờ cắt bạn như máy xay sinh tố ninja. Conan có thể phân tách cơ thể thành vô số mảnh giấy, giúp cô né đòn, ngụy trang, thậm chí tàng hình giữa không trung như một cơn gió có lưỡi dao. Giấy của cô không chỉ để nhìn, mỗi tờ có thể gấp được thành phi tiêu, shuriken hoặc nhúng chakra để cứng như thép, bén như lưỡi hái tử thần. Cô có thể tạo nên một trận mưa giấy sắc lẹm, tấn công từ mọi hướng với độ chính xác cao đến lạnh gáy. Và đừng quên, Conan còn từng tẩm thuốc nổ vào giấy. Mỗi tờ mỏng manh có thể ẩn chứa một vụ nổ chết người. Cô rải giấy khắp chiến trường, gài bẫy từ trước, khiến đối thủ có cảm giác như mới bước vào chiến đấu thì thật ra đã bị bao vây bởi tử thần từ 10 phút trước. Trong trận tử chiến với Obito hay Tobi, Conan đã chơi một cú tất tay với 600 tỷ tờ giấy nổ, sắp đặt công phu để kích nổ liên tục suốt 10 phút, vượt quá thời gian tối đa mà Obito có thể duy trì Kamui. Đây không chỉ là đòn bẫy đơn thuần, mà là cả một chiến lược, thể hiện đẳng cấp tư duy và quyết tâm hủy diệt đối thủ dù có phải đánh đổi mạng sống. Dù chiêu thức này không thể giết được Obito, nhưng Conan đã để lại một trong những dấu ấn chiến đấu ấn tượng và thông minh nhất trong toàn bộ series Naruto, một thiên thần giấy xinh đẹp. Tiếp theo, trong dàn cast nguy hiểm nhưng quyến rũ của Akatsuki, xin được giới thiệu nàng hậu quốc dân Orochimaru, là một trong tam sanin huyền thoại của làng lá. Ngay từ nhỏ, Orochimaru đã nổi bật nhờ đầu óc thiên tài, tài năng xuất chúng và sở thích hơi kỳ dị, khám phá mọi bí mật và cấm thuật trên đời. Gia nhập Akatsuki, mục tiêu chính của hắn là đi săn hàng xịn, đặc biệt là đôi mắt Sharingan của Itachi, một vật chủ hoàn hảo mà hắn mơ ước được chiếm đoạt. Tuy nhiên, giấc mộng ấy nhanh chóng vỡ tan khi Itachi dạy cho một bài học bằng Tsukuyomi, khiến Orochimaru nhận ra rằng thì mình chưa đủ trình. Về sức mạnh, Orochimaru sở hữu nguyên một kho nhẫn thuật và cấm thuật mà hắn thu thập từ khắp các làng, từ triệu hồi rắn khổng lồ, cấy ghép cơ thể, chuyển sinh, hồi sinh người chết, vân vân và mây mây, không gì mà hắn chưa thử. Hắn có thể đổi xác mỗi 3 năm để sống mãi không già, thường chọn cơ thể có huyết kế giới hạn đúng kiểu chùm săn skin xịn. Một số chiêu thức đỉnh cao của trị đại hóa học này học được như Edo Tensei, uế thổ chuyển sinh, hồi sinh người chết biến họ thành zombie bất tử chiến đấu cho mình. Kinh dị chưa? Kusanagi no Tsurugi, thảo kiếm, thanh kiếm rút từ họng, có thể đâm thủng mọi phòng thủ, điều khiển như rắn sống, vừa ngầu vừa ghê. Yamata no Orochi, rắn 8 đầu, biến hình thành rắn khổng lồ 8 đầu, hình thái ám ảnh bất tử và tham vọng vô biên. Chuyển sinh, Living Corpse Reincarnation, chiếm luôn cơ thể người khác bằng cách nhốt họ trong một ảo mộng riêng tư. Hồi phục kinh dị, dù bị đâm, chém, đốt, nổ, hắn vẫn có thể rụng ra, chui ra như rắn lột xác, tái sinh trong sự ngỡ ngàng của kẻ địch. Và đừng quên, người bạn thân Manda, con rắn vương siêu to khổng lồ cực kỳ hung dữ, chỉ chịu hợp tác khi được đút lót đàng hoàng. Mỗi lần Orochimaru cưỡi Manda xuất hiện là người ta không đánh nữa mà tìm đường chạy cho lẹ. Và giờ ta sẽ chuyển sang cá mập lên bờ, Kisame Hoshigaki. Nhìn sơ qua đã thấy nguy hiểm, da xanh răng nhọn, vẻ ngoài cứ như bước ra từ một bộ phim quái vật dưới biển sâu. Nhưng đừng để vẻ ngoài đánh lừa, hắn không phải là cá mập bình thường, mà là vĩ thú không đuôi với lượng chakra nhiều đến mức Naruto cũng phải ngoái nhìn. Kisame từng là thành viên của Thất Kiếm Làng Sương Mù, nhóm ninja vùng kiếm là đất núi, và thanh kiếm của hắn Samehada thì đúng là quái vật trong quái vật. Samehada không cắt mà xé rách ra thịt đối thủ bằng vảy. Nó còn biết chọn người mà yêu, chỉ trung thành với chủ nhân có lượng chakra ngon miệng. Về sức mạnh, Kisame không đánh kiểu hòa mỹ, hắn đánh kiểu dội nguyên đại dương vào mặt bạn. Với chiêu đại thủy bộc lao, hắn tạo ra một quả cầu nước khổng lồ nuốt chửng cả chiến trường, rồi biến thành cá mập lao đi truy sát. Bạn bơi chậm, hắn bơi nhanh hơn. Bạn nín thở, hắn thì thở dưới nước. Bạn nghĩ đang chiến đấu trên mặt đất, xin lỗi, giờ bạn đang bơi trong hồ cá mập của Kisame. Và chưa hết, hắn còn có thể triệu hồi đàn cá mập khổng lồ để rượt đuổi kẻ thù. Những con cá mập này không chỉ biết cắn đầu, chúng còn biết ngửi chakra, truy đuổi như chó săn, bị giết rồi lại hồi sinh như không có chuyện gì xảy ra. Đúng kiểu giết một con cá mập, 10 con khác sẽ xuất hiện với ánh mắt hung tợn hơn. Chiến đấu với Kisame không phải là đánh nhau, mà là sinh tồn. Và nếu bạn nghĩ rằng mình có thể tóm được hắn, lầm rồi, bởi hắn sẽ triệu hồi đàn cá mập ăn sống chính mình, tự xóa dấu vết như một điệp viên thực thụ, lạnh lùng tàn nhẫn và trung thành tuyệt đối, đúng chất cá mập nhẫn giả. Giờ thì cùng trở lại thời kỳ hỗn loạn của giới nhẫn giả. Có một kẻ sống dài đến mức trở thành huyền thoại bất tử, đó là Kakuzu,
thành viên kỳ dị bậc nhất của Akatsuki, một tên ác ma từng giao chiến với Hokage đệ nhất Hashirama Senju, và fandom hay trêu rằng lão già này đánh xong rồi chạy chứ không thể nào đã giao chiến với cụ nhất mà còn sống được. Với kỹ thuật cướp lấy trái tim của kẻ khác và thay thế vào cơ thể mình, một cách gia hạn mạng sống theo nghĩa đen, Kakuzu trở thành một cỗ máy sống bất tử với 5 trái tim. Mỗi trái tim mang cho mình một nguyên tố chakra khác nhau: hỏa, thủy, phong, thổ, lôi, thứ mà ngay cả thiên tài cũng hiếm ai đạt được. Khi gia nhập Akatsuki, Kakuzu không chỉ là một chiến binh tàn bạo mà còn kiêm luôn kế toán trưởng của tổ chức, bởi bản tính cực kỳ thực dụng và tham tiền. Nhưng do quá nóng tính và từng lỡ tay giết không ít đồng đội, hắn buộc phải ghép cặp với Hidan, một kẻ bất tử khác. Cặp đôi khó chết này trở thành combo chết người trên chiến trường. Cơ thể của Kakuzu được kết nối bằng hàng nghìn sợi chỉ đen, như xúc tu sống, có thể đâm xuyên, khâu vào vết thương, thậm chí moi tim và gắn tim mới chỉ trong vài giây. Mỗi trái tim là một mặt nạ biết bay, có thể tách ra chiến đấu độc lập và tung ra 5 hệ nhẫn thuật uy lực. Đáng sợ hơn là dù bạn có đánh cả 5 trái tim hắn, Kakuzu vẫn không gục, bởi hắn còn một quả nữa của chính hắn, và chỉ cần thay thế trái tim khác và tiếp tục chiến đấu như chưa từng bị thương. Bạn sẽ thấy hắn đứng dậy từ tro tàn, lạnh lùng như chưa từng đau đớn, sẵn sàng tung đòn phản kích mạnh mẽ hơn. Muốn tiêu diệt Kakuzu, bạn phải phá hủy toàn bộ 6 trái tim, và điều đó đòi hỏi không chỉ sức mạnh áp đảo mà còn chiến thuật chính xác đến tuyệt đối. Chỉ cần một sơ suất, bạn sẽ trở thành trái tim kế tiếp trong bộ sưu tập sống rợn người của hắn. Kakuzu không chỉ là một ninja mạnh, hắn là một hệ sinh thái tử thần di động, là nỗi ám ảnh mang tên bất tử nhân tạo, là cơn ác mộng mà kẻ thù chỉ muốn tránh xa chứ không bao giờ muốn đối mặt. Kẻ tiếp theo tuy không nổi trội ở mặt trận chiến đấu, nhưng lại là một bóng ma len lỏi khắp mọi chiến trường, ghi nhớ từng diễn biến như chính kẻ đạo diễn sau tấm màn. Zetsu, một sinh thể kỳ quái hợp thành từ hai nửa đối lập, Zetsu trắng và Zetsu đen. Mỗi bên mang một bản chất, một bí ẩn riêng khiến bất kỳ ai cũng phải dè chừng. Zetsu trắng là sản phẩm bị vắt kiệt chakra từ thập vĩ, được tạo ra bởi Uchiha Madara trong hành trình níu kéo sự sống bằng thần mộc. Với vẻ ngoài ngây ngô, tính cách tưng từng và vui vẻ, Zetsu trắng thường đảm nhận vai trò trinh sát, do thám, nhưng đừng vì thế mà đánh giá thấp hắn. Khả năng tạo ra bản sao hoàn chỉnh với chakra riêng biệt khiến hắn trở thành công cụ ngụy trang hoàn hảo. Đã từng có lúc, Zetsu trắng trà trộn thành ninja đã chết, làm gián điệp ở khắp các ngôi làng lớn mà không ai phát hiện. Hắn không chỉ do thám mà còn gieo rắc hỗn loạn từ bên trong, khiến cả hệ thống sụp đổ mà không rõ lý do. Trong đại chiến ninja lần thứ 4, hắn còn tạo ra hàng trăm ngàn bản sao để tấn công, khiến liên minh ninja phải phân tán lực lượng, tiêu hao sức mạnh vì những kẻ địch giả mà thật ấy. Mỗi bản sao đủ mạnh để đấu với ninja hạng trung, một cơn ác mộng thực sự với tuyến phòng thủ. Zetsu đen thì lại là một thứ hoàn toàn khác, cổ xưa, nguy hiểm và đầy toán tính. Hắn không phải người, hắn là ý chí sống của Kaguya Otsutsuki, được tạo ra để phục sinh thần mẹ và thao túng lịch sử nhẫn giả từ trong bóng tối. Hắn đã kiên nhẫn suốt hàng thiên niên kỷ, đẩy từng quân cờ vào đúng vị trí, từ Ashura và Indra, Senju và Uchiha cho đến Madara và Obito, tất cả đều là con rối trong vở kịch mà Zetsu đen đạo diễn. Hắn không cần chiến đấu, hắn chỉ cần nói đúng lúc, xuất hiện đúng nơi, và cuối cùng đâm sau lưng Madara, biến kẻ được cho là vị cứu tinh của thế giới thành vật chứa cho Kaguya hồi sinh, khiến cho cái chết của Madara thành trò nhảm nhí, đi kèm với câu nói tác giả tạo ra phản diện quá mạnh, không biết cho chính diện tiêu diệt kiểu gì. Nếu có ai thực sự nguy hiểm trong Akatsuki thì đó chính là Zetsu đen, kẻ không cần sức mạnh, bởi hắn đã kiểm soát mọi thứ từ trước khi bạn nhận ra mình đã bị điều khiển. Và rồi các bạn ơi, chùm cuối thực sự đã xuất hiện, kẻ đứng sau mọi âm mưu, giật dây cả tổ chức vì tình yêu của đời mình chết. Từ một ninja làng lá với giấc mộng to lớn, người học trò của Hokage đệ tứ, đồng đội của Kakashi và Rin, Obito đã dắt người đọc qua chuỗi bất ngờ liên tiếp với từng bước đi đầy bí ẩn và toán tính. Về sức mạnh, Obito đã đánh thức được Mangekyo Sharingan sau cái chết của Rin, đồng thời đã khai phá được Kamui, cho phép Obito dịch chuyển một phần hoặc toàn bộ cơ thể sang chiều không gian khác. Nhờ đó, hắn có thể tránh được mọi đòn tấn công vật lý như thể tàng hình trong thực chiến. Ngoài ra, Kamui chính là một trong những tuyệt kỹ khiến Obito trở nên gần như không thể bị chạm tới trong chiến đấu. Đây là một loại nhẫn thuật hiếm, thuộc dạng không thời gian mà rất ít người trong thế giới ninja có thể lĩnh hội. Nhờ Kamui, hắn có thể dịch chuyển bản thân và vật thể khác sang chiều không gian riêng, khiến đòn tấn công vật lý trở nên vô hiệu như thể hắn tàng hình trong chiến đấu. Hơn nữa, hắn còn có thể chia tách cơ thể giữa hai chiều không gian, đánh lừa kẻ địch dễ dàng. Khả năng này khiến Obito gần như bất khả xâm phạm, ngay cả với những ninja cấp Kage. Nhờ đó, hắn có thể khiến đối thủ tưởng như đánh trúng, nhưng thực chất mọi đòn tấn công đều xuyên qua một cách vô hại. Khi hợp thể với thập vĩ,
Obito đã đạt mức sức mạnh gần như thần thánh, đủ sức đối đầu với toàn liên minh ninja. Hắn từng điều khiển được 6 vĩ thú nhờ Rinnegan. Sau cùng, Obito cũng tỉnh ngộ nhờ được Na nổ thông não, đưa tay cứu giúp, đã hoàn lương và quay lại làm người. Dù lý do để thành phản diện của anh bị xem là lý do nhảm nhí nhất, vì tình mà điên. Thế đã từng nghe về Juzo Biwa chưa? Một thành viên mà rất nhiều người dường như đã quên mất. Gã kiếm sĩ lạnh lùng từng khoác lên mình chiếc áo choàng đen mây đỏ và đeo nhẫn Akatsuki trên tay. Không xuất hiện trong manga, chỉ tồn tại trong anime, nhưng câu chuyện của hắn ngắn ngủi thôi, lại rất đáng để nhớ. Juzo là kiểu người ít nói, lạnh lùng đến giận tóc gáy. Hắn không phô trương, không nổ như Deidara hay diễn như Hidan, nhưng khi rút kiếm, mọi thứ kết thúc trong tích tắc. Một nhát, một cái nhìn, một lần ra tay là đủ. Bạn có hình dung được cảnh một kẻ sát thủ trầm mặc bước đi trong mảng sương lạnh, kiếm vác trên vai, ánh mắt trống rỗng không? Ngạc nhiên chưa? Chính Juzo là người đầu tiên đeo chiếc nhẫn nam của Akatsuki, trước cả Kisame Hoshigaki. Và điều thú vị hơn, hắn từng bắt cặp với Uchiha Itachi. Tưởng tượng xem, một tên trầm lặng gặp một thiên tài cũng trầm lặng không kém. Hai cái đầu lạnh cùng hợp tác trong bóng tối, có phải là một bộ đôi hoàn hảo không? Trong một nhiệm vụ được giao, Juzo và Itachi đã đến Thủy Quốc để ám sát lãnh chúa. Trận chiến diễn ra ác liệt, và chính tại đây, Juzo có lần đầu cũng là lần cuối cùng thể hiện toàn bộ sức mạnh. Juzo đã tử trận trong cuộc chiến với Yagura Mizukage đệ tam, cũng chính là Jinchuriki của Tam Vĩ. Dù đã chiến đấu ngoan cường, một đòn phản công bất ngờ đã khiến hắn gục xuống, máu nhuộm lên lưỡi đại đao Kubikiri Bocho. Nghe đến đây, bạn có thấy buồn không? Một chiến binh tài năng mạnh mẽ nhưng không ai nhắc đến trong những câu chuyện vĩ đại của Akatsuki. Không tranh giành vĩ thú, không phản bội, không có âm mưu cao siêu, Juzo chỉ là một người lính chiến đấu đến giây cuối cùng. Tôi sẽ nói với bạn rằng Juzo chính là hình ảnh phản chiếu của một thế hệ ninja cũ sống trong chiến tranh, phục tùng mệnh lệnh và ra đi trong im lặng. Không như các thành viên Akatsuki khác, mang đầy tham vọng. Juzo là người chỉ biết làm tròn phận sự và không phô trương. Akatsuki không chỉ là một tổ chức phản diện, họ là những linh hồn lạc lối, những con người từng yêu thương, từng hy vọng, rồi dần bị bóp méo bởi mất mát, phản bội và sự tàn nhẫn của thế giới. Mỗi thành viên mang trong mình một câu chuyện, một nỗi đau riêng khiến họ chọn bước vào bóng tối. Vậy còn bạn, ai là người khiến bạn day dứt nhất trong Akatsuki? Hãy chia sẻ cảm nhận của bạn xuống dưới phần bình luận nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để theo dõi thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!